Tình yêu tuổi 30, bớt mộng mơ, nhiều thực tế. Khi tình yêu không còn là cuộc chạy trốn khỏi cô đơn. Tuổi đôi mươi, ta yêu để lấp đầy những khoảng trống. Chỉ cần người ấy khiến ta rung động, ta sẵn sàng bỏ qua tất cả. Bỏ qua sự vô tâm vì nghĩ rằng người ấy chỉ đang bận. Bỏ qua khoảng cách vì tin rằng yêu là đủ. Bỏ qua cả bản thân vì ngỡ rằng hy sinh là điều kiện để giữ được tình yêu. Nhưng đến tuổi 30, chúng ta bắt đầu biết sợ. Sợ đi sai đường thêm lần nữa, sợ bỏ lỡ những năm tháng còn lại, sợ yêu nhầm người, cưới nhầm người, sống một đời lạc lối. Ở tuổi này, tình yêu không còn là thứ để chạy trốn khỏi cô đơn. Nó là thứ phải cân đo đong đếm, phải xét đến tương lai, đến giá trị sống, đến khả năng đồng hành. Vì bạn không còn thời gian để yêu cho vui. Bạn yêu là để đồng hành, để cùng sống, để cùng gánh trách nhiệm. Một người có thể khiến bạn rung động, chưa chắc đã là người bạn có thể sống cùng. Ngược lại, một người có thể khiến bạn thấy bình yên lại là điều bạn cần nhất ở tuổi này. Tuổi 30 là lúc bạn chọn sự ổn định hơn cảm xúc nhất thời, chọn người biết giữ lời hơn người biết nói lời hay, chọn người làm bạn an tâm hơn là làm bạn hồi hộp. Bạn bắt đầu hiểu, tình yêu thực ra không phải là sự hòa hợp tự nhiên, mà là hai người có trách nhiệm giữ lấy nhau mỗi ngày. Bạn bắt đầu hiểu, sự lãng mạn không nằm ở hoa hồng hay quà tặng, mà nằm ở việc người đó có dắt bạn qua đường lúc bạn đau chân, có nhớ bạn ăn chay hôm nay, có chịu ngồi im nghe bạn kể chuyện vô nghĩa, vì bạn cần người lắng nghe, không phải người phán xét. Tình yêu tuổi 30 không rực cháy, nhưng ấm. Nó không làm bạn bùng nổ, nhưng khiến bạn bình yên để trưởng thành. Và đó mới là tình yêu đáng để giữ lấy. Tuổi 20, bạn dễ siêu lòng bởi ánh mắt, bởi lời nói ngọt, bởi một buổi chiều nắm tay. Bạn yêu mà không cần biết ngày mai, chỉ cần hôm nay trái tim rung động là đủ. Nhưng đến 30, bạn đã đi qua vài lần đổ vỡ, vài lần hy sinh không hồi đáp. Bạn biết rằng, yêu thôi không đủ, phải sống được với nhau. Sống được nghĩa là gì? Nghĩa là bạn và người đó không làm tổn thương nhau khi mệt mỏi. Không chiến tranh lạnh chỉ vì khác quan điểm. Không dùng im lặng làm vũ khí, cũng không lấy giận hờn làm thước đo tình cảm. Sống được nghĩa là bạn có thể tin tưởng người ấy khi bạn không có mặt ở đó. Có thể tựa vào người ấy khi cả thế giới quay lưng. Và có thể đồng hành khi đời không còn màu hồng như thuở mới yêu. Tuổi 30 không còn nhiều thời gian để yêu cho vui, cưới cho sang, sống cho đẹp ảnh. Bạn bắt đầu trân trọng những thứ đơn giản nhưng thật. Một tin nhắn hỏi thăm mỗi chiều. Một cái ôm nhẹ khi bạn tan làm. Một sự lắng nghe không phán xét. Người đáng yêu là người biết cách khiến bạn thấy nhẹ lòng, chứ không phải dối bời hơn. Người đáng cưới là người biết cùng bạn chia sẻ gánh nặng, chứ không phải người chỉ giỏi thốt lời hoa mỹ. Ở tuổi này, bạn cần một người có thể cùng bạn sống qua năm tháng, chứ không phải một người khiến bạn phải đánh đổi bản thân để giữ được mối quan hệ. Tình yêu tuổi 30 là khi bạn biết rằng không ai hoàn hảo, nhưng nếu hai người cùng cố gắng, họ có thể trở thành người vừa vặn với nhau. Ngày còn trẻ, nhiều người nhầm lẫn rằng chỉ cần yêu là đủ để giữ nhau. Thế rồi, họ dần vỡ mộng, vì yêu chưa bao giờ là thứ giúp hai người vượt qua mọi khó khăn. Yêu có thể là lý do để bắt đầu, nhưng để cùng nhau đi đến cuối cùng, bạn cần nhiều hơn thế. Bạn cần sự tôn trọng, bạn cần sự chia sẻ. Bạn cần một người đủ trưởng thành để không bỏ đi mỗi lần mâu thuẫn, và đủ bao dung để tha thứ khi đối phương sai. Tuổi 30 là lúc bạn hiểu, yêu không phải là cứ thích là ở, giận là rời đi. Yêu là sẵn sàng ngồi lại khi mọi thứ tưởng chừng tan vỡ. Là học cách nói chuyện thay vì im lặng, là học cách thấu hiểu thay vì kết tội. Có những người từng yêu bạn tha thiết nhưng chẳng hề xây được gì cùng bạn. Có những người không nói lời yêu quá nhiều, nhưng từng chút một, họ dựng nên một cuộc sống có bạn ở đó. Đó mới là khác biệt giữa yêu và muốn đồng hành thật sự. Tình yêu tuổi 30 không cần những giấc mơ cao vời vợi. Bạn không cần ai đó vẽ ra tương lai giàu có, sang chảnh, hoàn mỹ. Bạn cần một người dám bắt tay cùng bạn xây dựng từng viên gạch nhỏ cho mái ấm mai sau. Người ấy có thể không tài giỏi nhất, không giàu có nhất, không đẹp trai hay xinh gái nhất, nhưng là người dám cam kết cùng bạn trưởng thành, cùng gánh trách nhiệm, cùng vun vén và sửa chữa mỗi khi mối quan hệ rạn vỡ. Vì một mối quan hệ bền vững không được tạo ra từ tình yêu hoàn hảo, mà được dựng nên bởi hai con người không hoàn hảo, nhưng không ngừng cố gắng vì nhau.
Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Có những giai đoạn trong đời, bạn tin rằng cứ nghe theo trái tim là đủ, vì trái tim rung động mới là chân thật, vì cảm xúc mới là điều quan trọng nhất trong tình yêu. Nhưng đến một độ tuổi, bạn sẽ hiểu, trái tim có thể rung động sai người, và chính lý trí mới là người bạn đồng hành cần thiết để giữ cho bạn không lạc lối. Tình yêu không chỉ là cảm xúc, tình yêu là hành trình. Mà trên hành trình đó, nếu bạn chỉ để trái tim dẫn đường, bạn sẽ lạc trong rừng rậm mộng mị. Bạn cần lý trí để biết mình đi đâu, với ai, vì điều gì. Bạn cần lý trí để biết người ấy có thật sự phù hợp với mình không? Họ có cùng hệ giá trị, cùng định hướng sống, cùng trách nhiệm không? Hay bạn chỉ đang yêu một hình ảnh bạn tưởng tượng ra trong đầu? Tuổi 30, bạn không còn mù quáng tin rằng yêu là đủ. Bạn biết rằng yêu là nền tảng, nhưng phải có lý trí để giữ lấy tình yêu ấy lâu dài. Một người từng trải sẽ không yêu theo cảm hứng, mà yêu với sự lựa chọn có trách nhiệm. Một người trưởng thành sẽ không chọn bạn vì bạn đẹp, mà chọn vì ở cạnh bạn, họ được là chính mình và muốn trở thành phiên bản tốt hơn. Bạn cần lý trí để biết từ chối những cảm xúc nhất thời, để không bị cuốn theo những lời ngọt ngào vô trách nhiệm, để không bị nhấn chìm trong cơn say mà quên mất hậu quả. Bạn cần lý trí để hiểu, yêu không phải lúc nào cũng là đúng. Có những tình yêu đến sai thời điểm và bạn buộc phải buông. Có những người bạn yêu rất nhiều, nhưng họ không phù hợp để đi cùng bạn. Và lý trí chính là điều giúp bạn đau nhưng không hối hận, buông nhưng không tiếc nuối. Bạn từng nghe câu gặp đúng người, sai thời điểm thì vẫn là sai. Tuổi 30 là lúc bạn đã đủ từng trải để hiểu rõ một điều. Không phải ai khiến bạn rung động cũng là người nên giữ lại. Có những mối quan hệ trông có vẻ đủ đầy. Có tình yêu, có kỷ niệm, có những lời hứa hẹn, nhưng bạn vẫn cảm thấy cô đơn. Bạn vẫn phải cố gắng rất nhiều để giữ được một sự bình yên tạm bợ. Bạn vẫn cảm thấy mình phải thay đổi quá nhiều để vừa vặn với người ấy. Đó không phải là hạnh phúc, đó là sự gượng ép trong vỏ bọc của tình yêu. Tuổi 30, bạn không còn thời gian để thử yêu, để đánh cược trái tim. Bạn cần một người làm bạn thấy bình yên khi ở cạnh, chứ không phải một người khiến bạn phải gồng lên để duy trì mối quan hệ. Có những tình yêu dù đậm sâu nhưng lại khiến bạn mệt mỏi. Có những con người dù đáng quý nhưng không cùng nhịp sống, không cùng giá trị. Giữ lại chỉ là níu kéo, không phải xây dựng. Khi đó, bạn phải học cách từ chối một hạnh phúc sai người. Không phải vì bạn vô cảm, mà vì bạn hiểu, càng kéo dài, càng đau, càng chần chừ, càng mất cơ hội tìm được người xứng đáng hơn. Một người thật sự phù hợp là người khiến bạn không cần thay đổi bản chất, nhưng lại trở nên tốt hơn một cách tự nhiên khi ở cạnh họ. Và muốn tìm được người như thế, bạn cần đủ dũng cảm để buông bỏ người chưa phù hợp. Đừng vì sợ cô đơn mà giữ lại một người không còn mang lại hạnh phúc. Đừng vì sợ bắt đầu lại mà giam mình trong một mối quan hệ đã chết từ lâu. Yêu đúng người, dù muộn, vẫn còn hơn là sống cả đời với một người mà bạn không thật sự là chính mình. Tuổi 18, bạn có thể yêu một người chỉ vì ánh mắt, vì nụ cười, vì một buổi hẹn dưới mưa. Nhưng đến tuổi 30, bạn không thể tiếp tục yêu như thế nữa. Không phải vì bạn hết lãng mạn, mà vì bạn đã thấm thía rằng một mối quan hệ bền vững không thể thiếu kế hoạch chung. Bạn đã đi làm, bạn có những hóa đơn mỗi tháng, bạn có áp lực tài chính, trách nhiệm với cha mẹ, thậm chí là những vết thương chưa lành từ những lần yêu cũ. Bạn không thể chỉ sống bằng hoa hồng và thơ ca. Và bạn cũng không thể cùng một người không biết ngày mai sống ra sao, tiền đâu trả nợ, sự nghiệp để đâu về sau. Tuổi 30 dạy bạn rằng, ổn định tài chính, kế hoạch dài hạn, sự đồng lòng trong giá trị sống chính là sự lãng mạn trưởng thành nhất. Bạn không cần người làm bạn cười mỗi ngày. Bạn cần người không bỏ bạn lại mỗi khi cuộc sống nổi bão. Bạn không cần người hứa đưa bạn đi muôn nơi. Bạn cần người sẵn lòng cùng bạn trả góp từng viên gạch cho một mái nhà nhỏ. Bạn không cần những mộng tưởng kiểu chúng ta sống bằng tình yêu là đủ. Bạn cần kế hoạch thực tế kiểu anh sẽ làm gì trong năm tới? Em có sẵn sàng cùng tiết kiệm không? Chúng ta muốn có con trong bao lâu nữa? Nếu ba mẹ hai bên ốm đau thì sao? Nếu một trong hai thất nghiệp thì sao? Tình yêu tuổi 30 không giết chết lãng mạn,
Nó chỉ đặt thêm thực tế vào lãng mạn, để tình yêu không còn mù lòa. Người yêu bạn thật sự sẽ không thấy những câu hỏi đó là khô khan, mà xem đó là cách thể hiện trách nhiệm và tôn trọng nhau. Người trốn tránh kế hoạch chung không phải vì họ chưa sẵn sàng, mà có thể vì họ chưa coi bạn là người cùng xây nhà, mà chỉ là chạm dừng cảm xúc tạm thời. Bạn xứng đáng với một tình yêu có định hướng, một người yêu bạn, tôn trọng bạn và biết cách biến hai chữ chúng ta thành tương lai thật sự. Người trẻ thường nghĩ rằng yêu là một tiếng sét, là cảm xúc bùng cháy ngay từ ánh nhìn đầu tiên, là khi trái tim loạn nhịp, cơ thể run lên và đầu óc chẳng thể nghĩ gì ngoài người kia. Nhưng khi bước vào tuổi 30, bạn mới nhận ra, yêu không phải là cơn sóng ào ạt, mà là dòng nước âm thầm chảy mỗi ngày, bởi vì cảm xúc sẽ thay đổi. Hôm nay bạn thấy rung động, mai có thể thấy xa cách. Có những buổi sáng bạn thức dậy và chẳng còn cảm giác mãnh liệt như ban đầu. Thế nhưng, bạn vẫn chọn ở lại. Vì sao? Vì bạn hiểu rằng, tình yêu không còn chỉ là cảm giác, mà là một sự lựa chọn có ý thức. Chọn tin tưởng người kia, dù đôi khi họ khiến bạn thất vọng. Chọn lắng nghe, ngay cả khi bạn mệt mỏi. Chọn ở lại, dù có thể bạn đã đủ lý do để rời đi. Không có mối quan hệ nào toàn màu hồng. Sẽ có lúc bất đồng, lúc cãi vã, lúc mỏi mệt. Nhưng điều giữ hai người ở bên nhau không phải là lửa tình nồng cháy, mà là sự kiên định, lòng bao dung và niềm tin rằng người kia xứng đáng để cùng vượt qua. Tình yêu tuổi 30 không còn là tôi yêu bạn vì bạn làm tôi thấy hạnh phúc, mà là tôi yêu bạn và tôi sẵn lòng học cách yêu bạn mỗi ngày, kể cả trong những lúc khó chịu nhất. Đó là khi bạn nhận ra rằng một cái ôm sau một ngày mệt mỏi còn đáng giá hơn hàng trăm lời hứa. Một bữa ăn tự nấu khi bạn bệnh còn ngọt ngào hơn cả bó hoa đắt tiền. Một người sẵn lòng cùng bạn chịu trách nhiệm đôi khi còn lãng mạn hơn cả những câu anh yêu em. Tình yêu không tự nhiên mà đến, cũng không tự nhiên mà bền. Nó là sản phẩm của sự cố gắng đều đặn, của những lựa chọn đúng đắn mỗi ngày. Và đến một lúc nào đó, bạn sẽ hiểu, người bạn cần không phải là người khiến bạn luôn rung động, mà là người khiến bạn luôn muốn chọn ở lại, dù ngày hôm đó có tồi tệ thế nào. Tình yêu thực tế không giết chết mộng mơ, nó làm mộng mơ có chỗ để sống thật. Chúng ta thường sợ thực tế sẽ giết chết những giấc mơ, nhưng sau tuổi 30, bạn sẽ hiểu, chính thực tế, nếu đủ vững vàng, mới làm giấc mơ có cơ hội tồn tại lâu dài. Tình yêu cũng vậy. Tuổi 20, bạn có thể yêu điên cuồng mà chẳng nghĩ đến ngày mai, nhưng tuổi 30, bạn đã thấm mệt với những đoạn kết đổ vỡ. Bạn không cần một người khiến bạn say mê trong một mùa, mà cần một người khiến bạn yên tâm trong nhiều năm. Thực tế không làm tình yêu cạn khô, mà nó giúp tình yêu có nền móng để xây cao hơn. Tình yêu thực tế là khi bạn vẫn nắm tay nhau dù cuộc sống đầy bão tố, bạn vẫn chọn nhau dù có lúc hết cảm xúc, bạn vẫn kiên nhẫn cùng nhau chỉnh sửa, thay vì gấp gáp tìm người mới. Thực tế dạy bạn cách bảo vệ mộng mơ. Bạn biết cách cân bằng, vừa giữ lòng tin, vừa tỉnh táo để không bị lợi dụng, vừa mơ về tương lai, vừa lên kế hoạch cụ thể để nó xảy ra, vừa yêu sâu đậm, vừa không đánh mất chính mình. Bởi vì nếu bạn cứ yêu như thuở đôi mươi, bạn sẽ mỏi mệt trong một thế giới đầy trách nhiệm. Còn nếu bạn chỉ biết tính toán, bạn sẽ cô độc trong một thế giới thiếu yêu thương. Tình yêu tuổi 30 không yêu cầu bạn hoàn hảo, mà yêu cầu bạn biết điều gì quan trọng hơn, cảm xúc tức thời hay sự đồng hành dài lâu. Khi bạn yêu một người, bạn không chỉ yêu họ ở hiện tại. Bạn đang nói, tôi chọn đồng hành cùng bạn, đi qua những năm tháng tới. Tôi muốn cùng bạn xây nên một cuộc đời đáng sống, không chỉ là một đoạn tình lãng mạn ngắn hạn. Và nếu bạn tìm thấy một người sẵn lòng cùng bạn, giao tiếp chân thành, trưởng thành cùng nhau, chia sẻ trách nhiệm và cùng xây tổ ấm, thì hãy trân quý. Vì tình yêu như vậy không đến từ sự tình cờ, mà là thành quả của sự lựa chọn, nỗ lực và trưởng thành. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chương 22 trong chuỗi lời khuyên cho tuổi 30. Đây không chỉ là chương viết về tình yêu, mà là chương viết về sự trưởng thành trong cảm xúc. Khi bạn thôi mơ mộng viển vông, bạn không trở nên khô cằn, bạn trở nên mạnh mẽ. Hẹn gặp lại bạn trong chương tiếp theo. Và đừng quên, bạn xứng đáng được yêu một cách thực tế, trọn vẹn và lâu dài.